we would like to acknowledge the Wurundjeri people of the Kulin Nation, who are the traditional custodians of this land. We would like to pay our respect to the past, present, elders of the past, present of the Kulin Nation and extend that respect to other Indigenous Australians here present. Trước hết, chúng tôi xin tri ân bộ lạc thổ dân Wurundjeri thuộc vùng Kulin Nation, những người đầu tiên của đất nước này. Chúng tôi tri ân những người trưởng tộc đã mất cũng như còn hiện diện. We would like to ask the flag team leader for the ceremony. Thank you. Chúng tôi kính mời toán quân kỳ chuẩn bị lễ chào cờ. Please stand up for the Australian and Republican of Vietnam national anthems sang by Annabelle, followed by the minute of silence. Xin kính mời quý vị đứng lên để làm lễ chào quốc kỳ Úc, Việt và phúc mặc niệm. A minute of silence to commemorate our ancestors, heroes and heroines who sacrificed their lives for our countries. A minute of silence to commemorate all of the Republic of the Vietnamese, Australian and Alliance soldiers who sacrificed their lives for the freedom of the people of South Vietnam. A minute of silence to commemorate the 100,000 of innocent lives who died in the search of freedom when escaping the brutal communist regime. A minute of silence to commemorate human rights activists who fought for our freedom and died by the Vietnamese communists. A minute of silence to commemorate our healthcare workers, COVID-19 volunteers and patients who lost their lives due to COVID-19. Phút mặc niệm để tưởng nhớ đến công đức của các bậc tiền nhân, các anh hùng nữ kiệt,
đã dày công dựng nước và giữ nước. Phút mặc niệm để tưởng nhớ các chiến sĩ của quân lực Việt Nam Cộng Hòa và đồng minh đã hy sinh để bảo vệ cho sự tự do của miền Nam Việt Nam. Phút mặc niệm để tưởng nhớ hàng trăm ngàn đồng bào ruột thịt kém may mắn đã hy sinh trên rừng sâu, trong lòng biển cả hay tại các trại tị nạn trên con đường vượt thoát chế độ cộng sản phi nhân. Phút mặc niệm để tưởng nhớ các nhà tranh đấu dân chủ đã hy sinh trong các trại tù của Cộng sản Việt Nam. Phút mặc niệm để tưởng nhớ các nạn nhân của đại dịch COVID-19. A minute of silence now commences. Phút mặc niệm bắt đầu. A minute of silence now ends. Phút mặc niệm chấm dứt. The flag team leader and members, please return to your positions. Thank you. Chúng tôi kính mời toán quân kỳ trở về vị trí cũ. Cái quay. Bước. Good morning, ladies, gentlemen, distinguished guests and dignitaries alike. It's such a wonderful day today for a ceremony such as like this. My name is Nathan Nguyen, and I'm here today with Hoang Oan Nguyen. Today we will be your MCs for today. We'll be speaking in both English and Vietnamese. Chúng tôi xin kính chào quý quan khách cùng toàn thể đồng bào. Tôi tên là Hoàng Oanh, đứng bên cạnh Hoàng Oanh đây là Nathan. Hôm nay chúng tôi cùng hướng dẫn chương trình buổi lễ thường kỳ. Chúng tôi sẽ nói bằng tiếng Anh và tiếng Việt. We would like to introduce ourselves as current participants of the Dual Identity Leadership Program, an initiative of the Vietnamese community in Australia. The Victorian chapter, which actually empowers young emerging leaders of dual identity to embrace their culture and get involved with our community events such as these. A key part of the program is to understand more about the Vietnam War and the Vietnamese diaspora. As the second generation, we are passionate about continuing this legacy into the future. This flag-raising ceremony is an annual event that celebrates the identity of the Vietnamese community in Australia. It is a symbol of freedom and hope that reminds our community of how far we have come. Chúng tôi là những thành viên của chương trình lãnh đạo hai nguồn gốc do cộng đồng người Việt tự do Victoria đào tạo. Chương trình được thực hiện để khuyến khích những bạn trẻ người Úc gốc Việt tham gia và hoạt động nhiều hơn trong cộng đồng của chúng ta. Những thành viên đã có cơ hội để hiểu biết nhiều hơn về đất nước và lịch sử Việt Nam mến yêu, những hy sinh của các bậc tiền nhân trong việc bảo vệ tự do. Một phần lớn của chương trình là tìm hiểu về chiến tranh Việt Nam và hành trình người tị nạn. Là thế hệ thứ hai, chúng tôi mong ước được tiếp tục liên hệ và đóng góp trong cộng đồng người Việt và chính mặt trong tương lai. Thưa quý vị, hàng năm cộng đồng người Việt tự do Victoria tổ chức lễ thường kỳ
để đánh dấu cuộc hành trình người Việt tị nạn định cư trên nước Úc, nhắc nhở chúng ta những thách thức và khó khăn cho tự do mà chúng ta đã vượt qua. We would now start by welcoming our guests. Chúng tôi xin chào mừng. First of all, we have Miss Ranka Rasic, Mayor of the City of Brimbank. Bà Ranka Rasic, thị trưởng thành phố Brimbank. Next, we have Dr. Gil Dean Young, Labour Member for South Eastern Metropolitan Region. Tiến sĩ Kiều Tiến Dũng, nghị sĩ Quốc hội Victoria, đảng Lao động. Mrs. Vivian Nguyen, Chairperson of the Victoria Multicultural Commission. Bà Vivian Nguyễn, Chủ tịch Ủy ban đa văn hóa sự vụ Victoria. Councillor Jasmine Nguyen, Deputy Mayor of the City of Brimbank. Cô Jasmine Nguyễn, Phó thị trưởng thành phố Brimbank. Mr. Trung Lu, Councillor for the City of Brimbank. Ông Trung Lu, nghị viên thành phố Brimbank. Ms. Thuy Đặng, Councillor, City of Brimbank. Cô Thúy Đặng, nghị viên thành phố Brimbank. Councillor Trương Văn Lợi from the City of the Greater Dandenong. Ông Trương Văn Lợi, nghị viên hội đồng thành phố Greater Dandenong. Mr. Lee Gong Tak, Prudential and Advisory Team. Ông Lý Công Thạch, hội đồng cố vấn và giám sát. Mr. Lâm Quang Cảnh, Prudential and Advisory Team. Ông Lâm Quang Cảnh, hội đồng cố vấn và giám sát. Mr. Trần Bá Nguyệt, Vice President of the Vietnam Veterans Association in Victoria. Ông Trần Bá Nguyệt, đại diện Hội Quân nhân Quân lực Việt Nam và tiểu bang Victoria. The Vietnamese Women of VCA. Hội Phụ nữ Cộng đồng. The AVA Group. Nhóm AVA. And Nguyen Thịnh from Việt Tân. Ông Nguyễn Thịnh, đại diện Việt Tân. The VCA Vic Executive and Mr. Bong Nguyen, President of the Vietnamese in Victoria and Australia. Ban Cộng đồng người Việt tự do Victoria, ông Bong Nguyễn, Chủ tịch Cộng đồng người Việt tự do tiểu bang Victoria và liên bang. The VCA Vic Media Team, the Sounding System Group, Miss Phúc An, Mr. Hướng Dương and Mr. Nhân Nguyen. Quý vị thông tin và nhiếp ảnh, nhóm âm thanh Bà Phúc An, ông Hướng Dương và ông Nhân Nguyễn. We'd also like to welcome the Parliament members, councillors, community leaders, distinguished guests, representatives from religious groups, representatives from associations, media, and everyone else who has joined us today. We would also like to thank the City of Brimbank for their staff for helping us organise this fantastic event. Chúng tôi xin chào đón tất cả quý vị quan khách, đại diện chính phủ tiểu bang, đối lập tiểu bang, quỹ nghị viên hội đồng thành phố, các quý vị lãnh đạo tinh thần các tôn giáo, quý vị đại diện các hội đoàn, giới truyền thông báo chí và toàn thể quý vị quan khách hiện diện hôm nay. Chúng tôi cũng xin cảm ơn sự giúp đỡ của nhân viên hội đồng thành phố Brimbank tổ chức lễ thượng kỳ hôm nay. To begin the speeches, we would now like to welcome Mr. Bon Nguyen, President of the VCA Victoria. Đầu tiên, chúng tôi xin kính mời ông Bon Nguyễn, Chủ tịch Cộng đồng người Việt tự do tiểu bang Victoria. First of all, good morning everyone. Can I begin by acknowledging the traditional owner of the land and pay my respect to the elders past and present and the emerging leader as well. Of course, speaking, just after the VIP list being read out, so that means that I don't have to go through the whole list again, but welcome everyone, our parliamentarians, Dr. Liu Ting-Yung, and also the chair from the VMC, Ms. Vivian Nguyen, and also the mayor and the councillors,
welcome to our event. And of course, the leaders from our community as well, Mr. Tần Ba Nguyệt, representing the Vietnamese veterans. And I saw that there was the VMA among the audience as well. Mr. Han Do, also please raise your hands so everyone can see you as well, representing the VMA. So welcome everyone. My role being the first speaker is actually to welcome everyone and also to thank the councils, the the Brimbank Council for supporting the flag raising ceremonies. This is, I believe, the first event that being held in the Brimbank councils. Last time there was one, but this flag is actually erected for this purpose for our community flags here at this event. So thank you very much. And on this occasion, I also like to thank. I believe that there's Councillor Kim Trương and also Councillors Dien Anh was also putting the motion forward for the flag to be recognized. It is a significant event for the Vietnamese community that our flags actually rise and actually continue to be supported by councillors of these city councils. So thank you and welcome to the event. Thank you. By the way, can I just say one more thing? The national anthem, Annabelle, have sang a very beautiful national anthem in front of everyone. Very, very confident. It is very encouraging for me to see young people continue to stand in front of everyone and sing. Not just sing, but sing proudly as well. Thank you. Thank you, Mr. Bon Nguyen, for such a great speech. Next, we will hear from Ms. Ranka Raisi, Mayor of the City of Brimbank Council. Sau đây là phần phát biểu của thị trưởng thành phố Brimbank, bà Miss Ranka Raisi. Good morning, everyone. I would like to acknowledge my fellow councillors, Councillor Victoria Borg, Councillor Trung Lu, Councillor Jasmine Nguyen, and I would like to also acknowledge Councillor Thu Dang. I would like to acknowledge Member for South Eastern Metropolitan Region, Dr. Kyu Ting Dang, Victorian Multicultural Commissioner Chair, Ms. Vivian Nguyen, Vietnamese Community in Australia Victoria President, Mr. Bong Nguyen, President of Vietnamese Veterans Association in Victoria, Mr. Dinh Nguyen, members of Vietnamese community as well. Welcome everyone. On behalf of Brimbank City Council, I would like to also acknowledge traditional custodians of the land, the Wurundjeri people, and pay our respect to elders past, present and emerging. For those of you who don't know me, I'm Councillor Ranka Raisi, the Mayor of Brimbank City Council. It is a pleasure to be here with you today, and I wish to thank the Vietnamese Community in Australia organisation, the Victorian chapter in particular, for inviting me to speak today. Today, the Vietnamese community in Australia files the Co Vang flag on Brimbank City Council newly established community flagpole. The community flagpole is meant for different communities within the city of Brimbank to express and symbolize identity, pride and belonging, celebrated at significant cultural and community days. Brimbank is one of Australia's most multicultural and socially diverse communities. Almost half of Brimbank residents were born overseas and many more are first-generation Australian whose parents settled here. With around 21,000 Vietnamese-born people living in Brimbank, the Vietnamese community is prominent and important ethnic group in our community. And we value and recognize the cultural richness and heritage you bring to our city. So I'm delighted to be here with you all today, as the Co Vang flag is raising as a symbol of identity and aspiration for many in Australian Vietnamese community. On behalf of Brimbank City Council, I thank you for the opportunity to be here today and share in this celebration, special celebration. Thank you. Thank you, Ms. Ranka Raisi, for an amazing speech. Apologies, I would also like to acknowledge another guest with us here today, Councillor Victoria Borg. Chúng tôi kính chào nghị viên Hội đồng thành phố Brimbank, bà Victoria Borg.
We will now enjoy a performance from AVA. Kính mời quý vị thưởng thức màn trình diễn Lý Cây Đa của nhóm AVA. Trăng rằng rằng tôi lý ôi à cây đà rằng tôi lấy ôi à cây đà. Trẻ đàn non kia non ôi tầm ba tầm rằng tôi lý ôi tầm ba tầm rằng tôi lấy ôi tầm ba tầm rằng tôi lấy ôi tầm ba tầm. Ai xui ôi à tính tăng tình rằng cho cô mình đợi xem hội cái đêm trăng rằm rằng tôi lý ôi à tháng riêng rằng tôi lấy ôi à tháng riêng. Vải nâu mây áo kia áo ôi à nắm ta rằng tôi lý ôi viên nắm ta rằng tôi lấy ôi viên nắm ta rằng tôi lấy ôi viên nắm ta. Ai xui ôi à tính tăng tình rằng cho con nào xem hội cái đêm trăng rằm rằng tôi lý ôi à tháng riêng rằng tôi lấy ôi à tháng riêng. Trăng rằng rằng tôi lý ôi à cây đà rằng tôi lấy ôi à cây đà. Gặp anh em cũng ôi à muốn qua rằng tôi lý ôi à muốn qua rằng tôi lấy ôi à muốn qua. Đừng bên ôi à tính tăng tình rằng vẫn kia hàng rào xem hội cái đêm trăng rằng chồng em lý ôi à ngó sang rằng tôi lấy ôi à ngó sang. Chồng em đang đứng ôi à ngó sang rằng tôi lý ôi à ngó sang rằng tôi lấy ôi à ngó sang rằng tôi lấy ôi à ngó sang. Em đây ôi à gái ngoan thật thà đoán trang mặn mà xem hội chứ không là đà rằng tôi lý ôi à cây đà rằng tôi lấy ôi à cây đà. Thank you.
AVA for such a fantastic performance. Absolutely wonderful. I would also like to acknowledge another guest with us here present, Bé Hà from Sigma. Chúng tôi xin kính chào bé Hà từ Sigma. To invite our next speaker, Miss Vivian Nguyen from Victoria Multiple Commission. Tiếp theo đây là phần phát biểu của bà Vivian Nguyễn, Chủ tịch Ủy ban đa văn hóa sự vụ Victoria. Good morning. I begin by acknowledging the traditional owners of the land on which we are gathered and pay my respect to the elders past and present. To Bon Nguyen, President of the Vietnamese community in Australia Victorian chapter, Dr. Kiều Tiến Dũng, member of the Western Metropolitan Region, to Mr. Nguyễn Định and Mr. Trần Bá Nguyệt of the Vietnamese Veterans Association, to the Madam Mayor, Councillor Ranka Rasik from the Brimbank Council and your councillors, Councillor Victoria Bok, Jasmine Nguyen, Chung Lu and Thuy Dang, and from the Greater Dandenong Council, Councillor Lợi Trương, to all of the distinguished guests, each and every one of you for coming here this morning. I was taken by the speech by Mr. Nguyễn Định yesterday at the Maribyrnong flag raising event. He says that we are all writing a book, and I hope that today I want to continue that theme, that we are all writing a book for ourselves and for our future generations. Brimbank Council has made history last year with Councillors Duy Anh Phạm and Councillor Trương Thiên Kim for putting forward the motion to have the cờ vàng be recognized by the Brimbank Council number 4 within Victoria, to recognize cờ vàng as the community flag that represents the Vietnamese Victorians and Vietnamese Australians. I thank you, Councillor Trương Thiên Kim, and former Councillor, I should say, Trương Thiên Kim, and former Councillor Duy Anh Phạm for helping us make history and helping us have the flag be flown here at Brimbank Council. To continue with the theme of writing that book from the Vietnamese Veterans Association, who I also very much appreciate your efforts in helping us with the flag raising ceremony this morning. I hope that you are now having 3 councillors of Australians of Vietnamese background with the Deputy Mayor Jasmine Nguyen, Councillor Thuy Dang and Councillor Chung Lu, that you will continue to write history, continue to make history, and making sure that not only all Victorians, all members of the Brimbank Council can contribute fully to this very free and democratic society of Australia, but also supporting Vietnamese members in your council to continue to be fully participate in this wonderful state and in one wonderful local government of yours. Thank you very much. Kính thưa quý vị, mỗi khi mà được đứng trước quý vị thì chúng ta đều, những người mà đứng trước quý vị thường hay nói là một vinh dự hay là một hân hạnh được đứng trước quý vị để phát biểu cả cảm tưởng, suy nghĩ vân vân. Đối với Phường Vĩ, được đứng trước quý vị đúng là một vinh dự và là một hân hạnh. Tuy nhiên nó cũng là một trách nhiệm. Chúng ta có rất nhiều trách nhiệm khi chúng ta được đứng trước đây đại diện cho một tổ chức, một hội đoàn nào đó để có đôi lời cảm tưởng. Một trong những trách nhiệm quan trọng nhất đối với Phường Vĩ là làm cách nào để chúng ta có thể đưa tất cả mọi người trở lại với nhau để làm những công việc quan trọng, hữu ích và tích cực cho cộng đồng của chúng ta. Và đối với chúng ta công việc đó là làm cách nào để cho lá cờ luôn được tung bay ở trên Victoria, ở trên nước Úc, cũng như tung bay trên quê hương Việt Nam chúng ta một ngày gần đây. Xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị. Thank you, Ms. Vivian Nguyen, for such a great and inspiring speech. Next, please welcome Dr. Kiều Tiến Dũng, Labour Member for South Eastern Metropolitan Region. Sau đây là phần phát biểu của tiến sĩ Kiều Tiến Dũng, nghị sĩ Quốc hội Victoria, Đảng Lao động. I would like to begin by acknowledging the traditional owners
and custodian of the land, we are gathering here today and pay respect to the elders past, present, and emerging. And Mr. Bon Nguyen, the President, the Mayor of City of Brimbank, and all the councillors from Brimbank City Council, and also all the councillors from some other council as far as Greater Dandenong are here today. And so Mr. Nguyen Định, the President of the Vietnamese Veteran Association, and of course Ms. Vip Nguyen, the Chair of the VMC Victorian Multicultural Commission. And also to all the religious leaders, community leaders and business leaders, and all the distinguished guests. This is the third time this year I've been at the flag raising ceremony, and this is the first time in Brimbank. I'm here with much honor and pride of being able to attend such a very important and significant event. The flag has been the symbol of freedom for many people in the south of Vietnam who have fought for and died for, including both of my parents. And when the flag's flying, it reminded me very much of the time when I was younger and staying in some of the compounds for the South Vietnamese troops. And once the Vietnamese have left the country, they have carried with them the flag, and now the flag become a symbol of their homeland, previous homeland, and also a heritage symbol. And so has been recognized by many council. I would like to take this opportunity to thank the city of Brimbank for the recognition of our flag as a flag of heritage, as a symbol of heritage. It has been recognized by 4 councils in Victoria, Brimbank, Maribyrnong, Yarra, and also the city of Greater Dandenong, but also throughout Australia and at many different levels, from the city council to the state level. This also symbolizes the contribution of the Vietnamese community to the multicultural and multi-faith Victoria. We have been in this country for 46 years now, and we are very proud of the contribution, but there are much more to do. And this is what is the strength of our society, for the contribution of many different groups, of different cultures, of different heritages, and of different faiths to build the society. And Victorian government has recognized and supported those invaluable contributions. And this also at a very auspicious time that we are gradually moving out of the COVID pandemic and the path of recovery. I also would like to take this opportunity to thank the Vietnamese community for their contribution, for following the orders of the Chief Health Officer, and also for helping so much for the other communities, including making and distributing hundreds of thousands of masks during the year of 2020. So I would like to end by saying that we are gradually coming out, and we are in a very fortunate situation with regards to the COVID-19 pandemic, but it's still not over yet. So please follow the orders and instructions of the Chief Health Officer, and please take up the vaccination when it is available to you. Finally, normally the flag raising ceremony usually is conducted just at the beginning of a new lunar year, and has been delayed for obvious reason this year. But I would like to take this opportunity once again to wish you all a happy and most importantly safe and healthy New Year of the Buffalo. Thank you very much. Ngay giờ là ngày thứ 3, tôi được cái hân hạnh và rất là tự hào để tới tham dự cái cuộc Thượng Kỳ ngày hôm nay. Mặc dù là đáng lẽ là hôm nay là tôi phải đại diện chính phủ, nhưng mà vì không có một đại diện nào của chính phủ Victoria đến ngày hôm nay, thành ra tôi phải có mặt. Vì lá cờ này, lá cờ của chúng ta thì chúng ta phải lo. Chúng tôi nhân dịp này cũng rất là
hãnh diện và cũng xin cảm ơn đồng bào và tất cả những thành viên của cái cộng đồng người Việt trong năm vừa qua, đặc biệt trong những cái hỗ trợ cho những cái công việc của chính phủ, và nhất là việc mà đã may và phát tán và phân phối trên cả 100.000 cái mặt nạ trong cái kỳ đại dịch trong những tháng của năm 2020. Cái lá cờ này là một cái lá cờ mà đã nhiều người phục vụ và đã hy sinh, và bên cạnh đó là có những đồng minh của Úc của chúng ta, trong đó có đồng minh Úc và có 521 chiến sĩ Úc đã hy sinh dưới lá cờ, bên cạnh hàng trăm ngàn người chiến sĩ của Việt Nam Cộng Hòa. Thì đây là lá cờ chúng ta phải bảo vệ, và chúng ta rất là tự hào vào cái sự đóng góp của người Việt chúng ta trên những quê hương mới, xứ sở mới, và đặc biệt là trên Victoria và trên nước Úc này. Tôi xin nhân cơ hội này để kính chúc quý vị một năm mới an khang, thịnh vượng, và nhất là đầy dồi dào sức khỏe để chúng ta có thể vượt qua được cơn đại dịch và trở lại cuộc sống bình thường. Xin cảm ơn tất cả quý vị. Thank you, Dr. Kiều Tiến Dũng, for such a very, very meaningful speech. Cảm ơn nhiều cho phần nói chuyện rất có ý nghĩa của Kiều Tiến Dũng. Next, we have yet another entertainment by Vietnamese women of VCA Victoria. Sau đây là phần trình diễn của Hội Phụ nữ Cộng đồng Có Những Người Ân. Dạ, một lần nữa chúng tôi trình bày cái bản nhạc này để vinh danh tất cả những chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa và những người đã hy sinh những phần xương máu của mình cho lá cờ của chúng ta rực rỡ để bay trên bầu trời tự do. Thank you. Có những người anh tôi chưa biết tên, tha thiết cuộc đời đôi môi thắm duyên, quê hương trong khói lửa mùa chinh chiến, quên tình yêu duyên sông pha chiến tuyến. Có những người anh tôi quen đã lâu, năm tháng kể nhau chia bao khổ đau, hồn quê xa vắng hôm nào đi trong ánh nắng đào. Các anh là nguồn thơ vô song, các anh là tình thương mênh mông, là muôn tiếng ca vang vang tận cõi lòng, là trong tiếng chim vui líu lo ngoài sân. Các anh là vận mây muôn phương, các anh là niềm vui quê hương, là tia nắng mai reo trên vạn nẻo đường, là cơn gió mang hương thơm tận ngàn phương. Anh hỡi người trai đi trong gió sương, lưu luyến gì không khí xa cố hương, non sông hoa gấm đang chờ nơi anh, mang về vinh quang tự do no ấm. Đâu những mùa xuân hoa khoe sắc tươi, đâu những mùa thu nghe lá úa rơi, yêu sông yêu núi tươi cười ra đi, anh là người tôi thương mến muôn đời. Tình thương mênh mông,
lưu luyến gì không khí xa cô hương, non sông hoa cấm đang chờ nơi anh mang về vinh quang tự do non. Đâu những mùa xuân hoa khoe sắc tươi, đâu những mùa thu nghe lá úa rơi, yêu sông yêu núi tươi cười ra đi, anh là người tôi thương mến muôn đời. Yêu sông yêu núi tươi cười ra đi, anh là người tôi thương mến muôn đời. Thank you, Mum and ladies. You are wonderful. What do you think of that performance? Wow, quá hay. Thank you for that performance. Nhân dịp đây thì mẹ cũng cảm ơn con là trong suốt 23 năm và con được ngày hôm nay và con được đứng đây, thật là mẹ không biết nói gì hơn. Mẹ cảm ơn con rất nhiều và mẹ cũng cảm ơn cộng đồng người Việt tự do Victoria đã có một cơ hội này và có một cái dịp này để mẹ được đứng lên đây cùng với con. Mẹ nhớ hồi xưa đó là luôn luôn con ngước lên nhìn mẹ, con nói mẹ ơi sao mẹ cao quá, nhưng mà thật sự bây giờ thì mẹ phải ngước lên nhìn con. Mẹ cảm ơn con, cô cảm ơn con. Cô rất là vui khi mà cái thế hệ của cô bây giờ mà nhìn lại được các con ngày hôm nay là cô rất là vui, và cô luôn luôn support các con thật nhiều khi mà các con cần. Cảm ơn cô nhiều. We would like to now invite our next speaker, Mr. Ba Nguyen, Vice President for External Affairs of Vietnamese Veterans. Chúng tôi kính mời ông Trần Bá Nguyệt, Phó Chủ tịch Ngoại vụ Hội cựu quân nhân quân lực Việt Nam Cộng hòa lên có đôi lời. Good morning, ladies and gentlemen. Dear Mr. Nguyễn Văn Bon, President of the Vietnamese Community in Victoria and Federal. Dear Ms. Ranka Resik, Mayor of the Brimbank Council. Distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of the Vietnamese Veteran Association Victoria, I would like to send you on the warmest welcome in this time of the year 2021. It is an honor for us to be here to see the two flags of Australia and Vietnam to be raised on this land of freedom. The two flags have been with our allies, brave men and women, in time of the war against the communists, to fight for freedom and democracy in South Vietnam. This very solemn minute reminds us about the brave soldier of the Australian Army and the Arvin who had been fighting side by side in time of the war. Many have lost their life. Among them are 521 Australian soldiers who had sacrificed for the honorable purpose. Their names have been inscribed on a black stone slab not far away from here. We keep their name in our heart forever also. The two flags in front of us also reminds us about the task to continue our fight for freedom. This fight must continue until the day the Soviet communist regime in Vietnam to be perished. Vietnam must have freedom. Thank you. Kính thưa ông Nguyễn Văn Bon, Chủ tịch Cộng đồng Việt Nam, Úc Châu và tiểu bang Victoria. Kính thưa bà Ranka Resik, Chủ tịch Hội đồng thành phố Brimbank. Kính thưa quý vị quan khách và toàn thể quý vị. Thay mặt cho Hội cựu quân nhân quân lực Việt Nam Cộng hòa
tiểu bang Victoria. Chúng tôi xin trân trọng kính gửi đến quý vị lời chào thân thiết nhất trong khung cảnh rất trang trọng này. Kính thưa quý vị, thật là một vinh dự khi hai lá cờ Úc Việt hôm nay được tung bay trên bầu trời tự do của nước Úc. Đây là một biểu tượng mang tính lịch sử khi hai quân đội chúng ta trong quá khứ đã cùng sát cánh bên nhau trong cuộc chiến đấu chống kẻ thù chung Cộng sản cho mục đích giành tự do cho miền Nam Việt Nam. Giây phút trang trọng này khiến chúng ta nhớ đến sự hy sinh cao cả của các chiến sĩ hai quốc gia đã bỏ mình trong cuộc chiến tranh vì tự do đó. Chúng ta mãi mãi nhớ ơn và tôn vinh họ. Hai ngọn cờ tung bay trên đất Úc đại lợi tự do hôm nay cũng là một nhắc nhở cho tất cả chúng ta về cuộc đấu tranh không ngừng cho tự do để đem lại hòa bình, yên vui cho một Việt Nam vẫn còn đang bị thống trị bởi chủ nghĩa toàn trị, mệnh danh là xã hội chủ nghĩa. Chúng ta phải tiếp tục chiến đấu bởi vì Việt Nam phải được tự do và dân chủ và bao quyền phải bị tiêu diệt. Trân trọng kính chào quý vị. Thank you, Mr. Trần Bá Nguyen, for an incredible speech. Now, we have yet another performance. Please welcome Jessica and Annabelle to the song Xuân Hợp Mạc. Jessica và Annabelle sẽ đến với chúng ta qua nhạc phẩm Xuân Hợp Mạc. Dạ, xin chào quý vị. Hai chị em con là Jessica và Annabelle, và hai đứa con thích lá cờ của Việt Nam Cộng Hòa.
Dạ mấy con cảm ơn. Wow, such a fantastic performance. They speak Vietnamese very, very well. Thank you. Wow, tiếng Việt của Jessica và Annabelle quá hay. For next, we will now enjoy another performance from AVA. Kính mời quý vị thưởng thức nhạc phẩm Ngày đá đơm bông của nhóm AVA. Sáng hội mây trời đi hoài có gió con đường
ngày vui đó, bầy chim sáo rủ nhau về xây tổ. Mưa sẽ về, mưa sẽ về, cho đã đơn bầu. Wow, such a fantastic performance from AVA. Thank you for that. Finally, there is a thank you speech from VCA by Mr. Bon Nguyen, who will have a few words to thank everyone. Sau đây là phần cảm ơn của ông Bon Nguyễn để cảm ơn tất cả mọi người. Good afternoon, everyone. It is indeed morning. Sorry, my apology. Can I again actually acknowledge the traditional owner of the land and pay my respect to the elders past and present, and absolutely to the mayor of the councillors, actually Ramka Resik. Welcome to our event, and Dr. Kiều Tinh Dũng, councillors Thudan, councillors Trung Lu, Ms. Bé Hà, Mr. Tần Béo Nguyệt, representing the Vietnamese Veterans Associations and leaders. My role is actually to come up here and thanks everyone, but I would like to put a bit more thought into it as well. So I hope that you can be patient with me as I have been and sit there and listen to everyone's words as well. So can I just actually carrying out the official capacity and thanks everyone first. Thanks to our wonderful MCs, Nathan and Hoàng Wan, for your wonderful work. Thank you very much. Please put your hand together for their wonderful work. I am very encouraged by the efforts that you are doing. Of course, everyone, I made mistakes as well, but we make mistakes, we learn. That is actually the beautiful conviction that we have. For those who do not, who know very well, but choose not to do it, then we ought to blame. Okay? Thank you so much for your hard work. Thank you, Jin Yu Hoàng, for actually putting things together as well. Thank you, the sound technician. The sound technician, please put your hand up, sound, not technician, but they're also volunteers for their wonderful toms and sounds and everything is actually volunteer for the community. Thank you so much for that. Also Giang as well for coordinating. Thank you, Giang. Thank you to the AVA, has been doing a wonderful task for both days. Thank you. Please wave your hand higher. Thank you for your support. And the Vietnamese women, the VCA Women Association, please put your hand up. Thank you for your wonderful song. Thank you. And of course, to our official ceremonies team from the Vietnamese veterans team that has actually fully support us with the flags, teams and all of that. So thank you as well. Also thank you to the media team. To the media team, that is actually anh Nhân Nguyễn and anh Nguyễn Trường Hưng and anh Hướng Dương and everyone else as well. So thank you for your very, very hard work. Thanks the council, the Brimbank Council, for your ongoing support, and the staff that actually has been here right from the start, setting it up as well. Of course, when we said the staff, I cannot actually not mentioning Mr. Nhân Nguyễn and Mr. Nguyễn Thế Thái, who has been delivering all the cables and all of that here for us today. So thanks everyone for your wonderful contribution. But I just want to mention something. During COVID-19, our Vietnamese community, our Vietnamese member was mostly affected by. Okay, and during that time, we were being supported and working collaboratively with the Brimbank Council, very closely as well, very closely. So I thank you for that support, and I hope that the mayor and the councillors will convey that message to the rest of the council as well. We have the mayor, the deputy mayors, and the councillors who are here. It is now a good time to pitch, and that is when I walk around in the morning. I saw this is a wonderful stage. I think that it is a good place to gather in front of the stage here, so that we can create positive engagement from not just the Vietnamese community, but from a diversity community that here as well. Ladies and gentlemen, what does it mean to us? What does it mean to us for the flag, for the yellow flag? Now, as you know, that this flag here was actually millions of the South Vietnamese and thousands, tens of thousands of the US allies and
521 Australian soldiers and other allies was actually sacrificed, paid the ultimate sacrifice under that flag. Why was that the case? Ladies and gentlemen, I would like to offer some thought into it. No one would like to go to war unless they have to. Unless they have to. Now, why do I say that? Now, in 1954, South Vietnam and North Vietnam was completely become two independent states. That is North and South. Now, ever since, from that day onward, the North Vietnamese communist regime has always attempted to attack the South Vietnamese sovereignties. That was putting us in a situation where we have to defend ourselves. And that was exactly what the South Vietnamese people did. We did not want to go to war. But if our country was under attack, we have no choice. We were compelled to retaliate. That's what we have to do in order to defend our country and defend our civilians, people who could not defend themselves. That's exactly what we did. And I can tell you what, if Australia's sovereignty today was under any temper, we, the young people with the Vietnamese heritage, we will defend that position. This is what the flag is meant to us, ladies and gentlemen. When we left Vietnam, when we went to war, that war was just war. Because we have to defend our country. American who came to us to support, the Australian soldier who came to us, that was a very just action, ladies and gentlemen. So that's what it's meant to us. When South Vietnam fall in 1975, in April 1975, which is the 30th of April 1975, indeed we are going to that month there, ladies and gentlemen. We are going to that month there. 5 generals of the South Vietnam who have paid the ultimate sacrifice, who have took their lives on the day. Ladies and gentlemen, could you believe that? They were the high-ranking officers of the South Vietnamese belligerents. They could have flown out using their military helicopter and flown out of the war zone and found themselves in other free country. No issue. But they choose to stay behind with their people. And they believe that once the country is full, their lives, they have failed in their obligation. That's what ended their life on the day, ladies and gentlemen. Now, I'm not here to advocating for people to end their life in such a way. But that action there is not just reflect through the 5 generals of the South Vietnam, but those action there was actually carried through a lot with the low-ranking officer of the South Vietnamese. That was within the blood of the South Vietnamese people. We carry that blood, we carry that just flag with us today. And in the city of Brimbank, that's where the flag is flying, ladies and gentlemen. You see that. This is not because we want an independent state. This is not because we want a sovereign government in exile. But it is a reminder to all of us of the challenges and the difficulty that we went through during our history, ladies and gentlemen. It is a constant reminder to all of us, the Vietnamese member who are now Australians, to continue to actually making positive engagement in this society. And we need to protect our freedoms and our rights, ladies and gentlemen. That's what the flag is about. That's what the flag's about, ladies and gentlemen. So I hope that we from the Vietnamese community will receive ongoing support from community members and also from the councillors and also from my fellow Australians as well. And please understand from our position, we are not here to ask for an independent state. We are here to protect our rights and our justice. And the Vietnam War was a just one. And everyone actually have paid a lot of people have paid a lot of ultimate sacrifice. We too, we depart from our country. We came to this new country. We integrate to this new country. The moment we integrate to this new country, we become your fellow Australians. Our history has become yours. The moment we become Australian, the Vietnamese heritage that we carry with us become yours. And I think that in order for us to live in harmony together, we should understand each other and support one another as well, ladies and gentlemen. And indeed we do. This is exactly what the Vietnamese community do. And I'm not actually trying to blow my own trumpet, but I'm actually stating facts.
when there's any bushfire at all. What does the Vietnamese community do? We mobilize people from all Australia. We raise up to the tune of millions of dollars, ladies and gentlemen, in supporting our fellow Australians. Why do we see that is the case? Because we realize that we came from a country that distant to Australia. This was originally not our country, but we felt that we were welcomed right into the midst of this country and given equal opportunity, treated fairly. It is our responsibility to fulfill that obligation as your fellow Australian. It is ours, ladies and gentlemen. So thank you for actually recognizing our contribution. Thank you for recognizing our symbol, our heritage flag. Thank you very much, and we will be back here again, ladies and gentlemen. Thank you. Have a wonderful day. Thank you so much, Mr. Bon Nguyen, for a very patriotic speech. Cảm ơn phần nói chuyện yêu lá cờ Việt Nam của ông Bon Nguyen. Thanks, everyone. We'd like to thank all of you for taking the time out of your day to attend today's event and to celebrate the growth of our Vietnamese community in Australia. It is a privilege to be your MCs today. There will be an opportunity for a group photo shortly, so please stay tuned, and refreshments will also be provided. Thank you all once again, and we all wish you a happy Lunar New Year, the year of the ox. Chúng tôi xin cảm ơn quý vị quan khách, các đại diện cho cộng đồng cùng các cấp chính quyền đã đến tham dự lễ Thượng Kỳ hôm nay. Để kỷ niệm sự thành công và phát triển của cộng đồng người Việt tự do Victoria trong 46 năm qua, được tham dự buổi lễ Thượng Kỳ hôm nay là một vinh hạnh cho chúng tôi. Chúng tôi xin cảm ơn và kính chúc quý vị cùng gia đình một năm Tân Sửu 2021 thật nhiều sức khỏe, an khang và thịnh vượng. Chúc mừng năm mới. Lễ Thượng Kỳ năm 2021 đến đây đã chấm dứt. Kính mời quý vị quan khách, chúng ta cùng nhau chụp hình lưu niệm và sau đó cùng tham dự một buổi tiệc trà nhẹ. Kính mời quý quan khách, chúng ta đến phía trước để chụp hình lưu niệm. We would like to ask all the guests, please come forward to take the pictures. Thank you. Lê Thân. Rồi, mẹ cảm ơn Lê Thành nha.